nhận được khá nhiều trong suốt thời gian mình làm YouTube, đó chính là ngoài chuyện mua máy ảnh gì thì các bạn cũng hỏi mình rất nhiều về việc là nên mua chiếc lens nào. Để trả lời câu hỏi này thì nó sẽ hơi khó một tí, tại vì nó tùy thuộc vào mỗi người thích chụp cái gì và chụp như thế nào. Tuy nhiên nếu cho mình chọn một chiếc lens để mình sống với chiếc lens đến cuối đời ấy, thì chắc chắn mình sẽ chọn chiếc 16-35. Chính là chiếc lens mà mình đang quay video ngay bây giờ. Nhưng các bạn nghĩ thế nào nếu cái 16-35 của mình, một chiếc lens tuyệt vời như vậy, nó có thể còn tốt hơn được nữa? Lưu ấy thì cũng khá là ok đúng không? Hôm nay mình sẽ cho các bạn xem một chiếc lens mà mình nghĩ nó tuyệt vời hơn ở chiếc 16-35 mình đang dùng nữa. Cho cùng xem thử đây là lens gì và bắt đầu thôi nhé. Nhìn cho thôi. Rồi ok, chiếc lens hôm nay mình muốn giới thiệu với tất cả anh em là chiếc Tamron 17-28 f2.8. Đây là một chiếc lens mình cũng đã được sử dụng một vài tuần rồi. Về cơ bản thì nó cũng là một chiếc lens góc rộng dùng để chụp ảnh, dùng để quay video, giống như chiếc 16-35 mà mình đang dùng ở đây. Tuy nhiên nó có một vài điểm tốt hơn và một vài điểm không tốt bằng. Nói chung thì chiếc này khá ok đấy. Hôm nay mình sẽ cho anh em xem là nó tốt hơn và không tốt hơn ở đâu. Trước tiên thì chúng ta phải đi ra chỗ khác. Đi thôi. Rồi ok, trước khi chúng ta nói về chuyện cái lens 17-28 này nó tốt như thế nào và mình thích nó như thế nào ấy, thì mình sẽ phải nói một chút về cái việc là tại sao mình lại thích cái tiêu cự 16-35 như vậy. Trước đây khi mình chỉ chụp ảnh không ấy, thì cái tiêu cự mà không bao giờ mình thiếu, không bao giờ cái ống kính đấy nó ra khỏi ba lô của mình ấy, đó chính là cái ống kính 50mm f1.8. Tuy nhiên sau khi này, khi mình phải làm cả video này, cả chụp ảnh này và nhất là làm vlog, những lúc mà mình phải tự quay phim mình nữa, thì chiếc 16-35 làm chiếc ống kính mà gần như không bao giờ thiếu được đối với mình. Chưa nói về chuyện chụp ảnh nhá, nhưng nếu các bạn phải quay video và nhất là vlog bằng một chiếc ống kính 50mm ấy. Xin chào, mình làm vlog bằng một chiếc ống kính 50mm. Không biết các bạn thấy cái góc để vlog như này thì thế nào? Không biết là mình nên đổi sang góc để vlog hay không? Thì nó cũng khá là buồn cười đúng không? Tuy nhiên cái vấn đề với những tiêu cự 16-35, những tiêu cự góc rộng này ấy, đó chính là việc sản xuất ra những ống kính thì nó hơi khó một chút. Vậy nên giá thành của nó thì thường khá là cao. Đối với cả Canon này, Nikon này, Sony thì giá thành ống kính 16-35 cũng không hề rẻ một tí nào. Tuy nhiên bây giờ các bạn đã có một sự lựa chọn thay thế, đó chính là chiếc 17-28 này. Cái ống kính này thì giá nó rẻ hơn những cái ống kính 16-35 mình vừa nói với các bạn một chút. Tuy nhiên anh em xem đến đây đừng vội nhá, đừng vội đi đặt ngay cái ống kính này. Mình sẽ cho anh em thấy một vài điều mà anh em chỉ làm được với những chiếc ống kính góc rộng và tại sao anh em nên suy nghĩ đến việc kiểu mua cho mình một chiếc ống kính như thế này nhé. Lại phải đi xuống ra chỗ khác thôi. Rồi, đầu tiên lý do để anh em sắm cho mình một chiếc ống kính góc rộng ấy, đó chính là rất hiển nhiên nó có thể quay và chụp được nhiều thứ hơn. Với mình là một người làm vlog, một người chụp ảnh ấy, thì rất nhiều lần mình phải đi vào những cái không gian hẹp, ví dụ như là trong một ngôi nhà này, trong một cái hang, trong một cái động gì đấy. Nhiều lúc với những cái ống kính ví dụ 50mm hay thậm chí là 24mm, mình sẽ không có đủ gọi là khoảng trống để mình lùi lại và mình quay những thứ mình cần quay. Đúng, những cái ống kính ví dụ như là 50 này hay 85mm này, nó có thể giúp cho các bạn quay được những cái video, quay được những cái cảnh xóa phông rất là đẹp. Nó giúp cho các bạn kể được về những cái chi tiết mà các bạn kiểu muốn show ra. Tuy nhiên để kể một cái câu chuyện mà có một nhân vật đứng ở trong một khung cảnh nào đấy, kể được những thứ mà xung quanh nhân vật đấy, hay đơn giản thôi là chuyện mình đi vlog chẳng hạn, thì một cái ống kính góc rộng không thể nào thiếu được rồi. Thêm đấy nữa nhá, nếu một cái ống kính như mình có ở đây là một cái ống kính góc rộng mà nó có thể zoom vào kiểu chung một tí, các bạn có một tiêu cự từ 16 đến 35 hoặc ở đây là 17 đến 28 thì các bạn cũng sẽ có gọi là nhiều khả năng hơn để thay đổi góc quay của mình. Ví dụ như nếu mình muốn quay góc rộng nha, mình sẽ để góc 17. Khi mình muốn gọi là vào chung một tí thì sẽ zoom ra đến 28. Và đây là một đặc quyền ở trên máy ảnh Sony, đó chính là khi các bạn zoom vào 28, các bạn có thể bật crop mode lên và từ 28 nó sẽ nhân thành khoảng 40 mấy mm. Thế là chúng ta đã có một góc từ kiểu rất rộng trên chung vừa để các bạn có thể kể câu chuyện rồi cho xem những chi tiết rồi. Rồi ok, nói đây có thể nhiều anh em sẽ bảo với mình là 16-35 hay 17-28 thì cũng ok đấy. Nhưng như thế thì có phải là chúng ta có một ống kính 24-70 nó sẽ gọi là tiện dụng hơn không? Đúng, 24-70 có thể giúp các bạn kiểu zoom xa hơn. Tuy nhiên đối với mình là một vlogger chẳng hạn, có một vấn đề khi mình vlog, nhất là với chiếc ống kính 24 hay 28, đó chính là khi mình cầm ra như thế này này, rất có thể mình sẽ phải kiểu đưa cái máy ảnh mình ra xa hơn. Khi đưa xa hơn mình sẽ có thể gọi là có cái khung hình gọi là rộng hơn, giống như khi mình dùng chiếc ống kính với góc 16. Tuy nhiên đây chỉ là chỗ mà có vấn đề, đó chính là khi mình đưa ra xa hơn ấy, thì cái mic mình gắn trên máy ảnh nó cũng đi xa mình hơn. Thế là cái tiếng mà mình thu bằng mic shotgun đấy nó sẽ không được thật sự tốt bằng việc khi mình cầm một chiếc ống kính với 16 hay 17mm
mình chỉ cần cắm ngay trước mặt mình như này thôi. Ngoài cái đấy ra nữa, đối với những anh em quay phim mà giống mình chẳng hạn, mình không sở hữu bất kỳ chiếc gimbal nào cả. Với những em mà thích quay tay ấy, thì cái việc có ống kính góc rộng ấy, giúp cho anh em đỡ đi trong việc chống rung. Nếu các bạn chưa biết ấy, thì những cái ống kính góc càng rộng thì nó càng đỡ rung. Vậy nên với những shot kiểu push in hay push out hay đi ra đi vào một tí, anh em chỉ cần mở ra đến góc 16mm, đi vào một cách từ từ, đi ra một cách từ từ. Sau đó về chúng ta phải slow lại hay là cho một tí chống rung vào, trông nó sẽ không khác gimbal là mấy đâu. Tin mình đi, mình làm nhiều rồi mà, trải nghiệm đau thương nhiều rồi. Bây giờ chúng ta sẽ ngồi đây và nói kỹ hơn về cái lens này một tí nhá. Nếu chúng ta có cái lens góc rộng mà nó hữu dụng như thế thì việc chúng ta mua một cái lens là hiển nhiên rồi đúng không? Nhưng với một cái lens mà giá thành nó rẻ như chiếc 17-28 này ấy, thì nó có điểm gì tốt hơn lens hãng? Ví dụ như là ngay với chiếc 16-35 mà mình đang sử dụng ở đây. Điểm đầu tiên là một điểm mà trước đây mình rất hay quên nói và mình không thích nói đến, đó chính là giá thành. Nếu các bạn chưa biết thì việc làm ra một cái lens góc rộng nó khá là khó, vậy nên nó sẽ khá là đắt. Thêm mấy nữa là một cái lens góc rộng mà còn khẩu lớn nữa thì nó cũng sẽ lại càng đắt hơn nữa. Thế mà cái lens 17-28 này nó chỉ có giá loanh quanh khoảng 20 triệu thôi. Nghe 20 triệu thì có vẻ to đấy, nhưng mà nếu các bạn so sánh với những cái lens và ví dụ từ Sony chẳng hạn, chiếc 16-35 GM, chắc mình phải cắt bớt một quả thận đi mới mua cái lens đấy mất. Đó, và các bạn thấy đấy, với một cái giá tiền khá là rẻ, các bạn có một ống kính góc rộng cũng khá là ok và khẩu còn lớn nữa. Và đó, vậy nên là lý do đầu tiên mình suy nghĩ tại sao có thể mình sẽ đổi sang dùng chiếc lens này trong thời gian sắp tới. Một điểm khá không thích của việc ra ngoài review ống kính đó chính là phải đi đi lại lại rồi đặt chỗ này đặt chỗ kia. Cứ đi lại thế xong mang cái đống đồ thì cũng chết mệt thôi, như tôi đi tập thể dục. Thế nên là đây cũng là đặc điểm thứ hai mà mình rất thích ở chiếc 17-28 này. Đó chính là nó khá là nhỏ và nó khá là nhẹ. Chiếc lens này thường làm gần như hoàn toàn bằng nhựa. Tất nhiên nó có thấu kính thì làm bằng kính rồi, nhưng cái vỏ được làm bằng nhựa này, cái vòng được làm bằng cao su này. Việc này nó giúp giảm cái trọng lượng của lens đi khá là nhiều. Thêm mấy nữa là cái lens này nó cũng khá là bé. Nếu mà so sánh với chiếc 16-35 f4 của mình thì nó cũng xem nó bé hơn một chút. Nhưng nếu các bạn so với chiếc 16-35 f2.8 GM ấy thì cái lens này chắc nó bằng một nửa cái lens đấy mất. Tuy sự so sánh này nó cũng khá là khập khiễng, tại vì ở trong cái lens này nó không có chống rung. Việc làm chống rung thì là cái lens sẽ to hơn ra rồi. Tuy nhiên như mình vừa nói với các bạn ấy, với một cái ống kính góc rộng rồi thì có lẽ các bạn sẽ không cần lắm đến cái chuyện chống rung nữa đâu. Nên là ok đúng không? Nhỏ nhẹ thế này, thậm chí mình có thể đút nó vào túi quần sau. Rồi một điểm nữa mình rất thích ở chiếc 17-28 này đó chính là cái việc nó zoom này. Các bạn có thấy không? Không có cái gì thò ra và thụt vào cả. Khác với chiếc 16-35 của mình, khi mình zoom ấy thì cái đoạn này sẽ lồi lên một tí. Cái việc mà lồi lên một tí đấy thì nó có rất nhiều cái vấn đề nó kéo theo. Vấn đề đầu tiên đó chính là cái bụi ấy, nó có thể dính vào trong cái phần lồi lên thụt xuống đó và nó đi vào trong cái lens. Cái vấn đề thứ hai khi mà nó zoom lồi ra và thụt vào đấy, đó chính là nếu các bạn lắp cái lens này lên một cái gimbal, khi các bạn zoom ra thì các bạn sẽ phải cân lại gimbal, tại vì cái lens nó dài ra mà nó sẽ nặng phần đầu hơn. Tuy nhiên với chiếc 17-28 này, khi các bạn lắp lên gimbal thì thoải mái rồi. Còn zoom ra zoom vào thì nó cũng không thò ra thụt vào tí nào. Nó chỉ thay đổi cái trọng lượng một tí thôi, vì cái ống kính ở trong này đúng là nó có dịch chuyển qua lại ở bên trong cái ống kính. Nhưng mà cái trọng lượng này thay đổi thì mình nghĩ không có vấn đề gì hết với chiếc gimbal của mình. Trước đây mình đã từng dùng cái ống kính mà khi mình zoom ra ấy, thì tiện cái gimbal kiểu nó bình thường này, nó gật phát xuống. Và chắc là việc này sẽ không xảy ra với chiếc 17-28 này đâu. Điểm cộng nữa đúng không? Với một người dù không dùng gimbal nhưng mà mình cũng rất thương các bạn phải cân gimbal. Thế nên là rồi, nói mãi về những cái bên ngoài, zoom, giếc, khẩu, các thứ. Nhưng mà vấn đề lớn nhất chúng ta vẫn chưa nói đến, đó chính là chất lượng của ống kính này thì như thế nào. Nếu các bạn là một người đã dùng chiếc 17-28 của Tamron rồi thì chắc hẳn các bạn cũng sẽ mong chờ chất lượng khá là tốt trên chiếc ống kính này. Và đúng, nó sẽ không làm các bạn thất vọng đâu. Hình ảnh chụp ra từ cái ống kính này nó cũng khá là sharp. Cái phần quang sai đúng là nó vẫn còn nhưng mà nó cũng không gọi là bị quá nhiều. Nếu các bạn chụp ảnh RAW thì mình nghĩ các bạn sẽ càng không phải quan tâm về vấn đề này. Tuy nhiên nếu các bạn quay video thì các bạn cũng sẽ phải quan tâm một tí, là vì nó sẽ bị tối góc một chút và phần hai bên rìa nó sẽ bị gọi là méo méo một chút. Cái việc này thì chắc hẳn nó không thể tránh khỏi với chiếc ống kính góc rộng như thế này rồi. Tuy nhiên còn vấn đề nữa mình nghĩ các bạn cũng sẽ quan tâm khá là nhiều, đó chính là không biết chiếc ống kính này lấy nét như thế nào, nó có lấy nét được bằng lens hãng không. Thì đây là bài test mình sẽ cho các bạn xem nhé.
nó lên nét hoàn toàn ok. Các bạn có thể thấy là mình đi xa, đi gần, nhảy lên, nhảy xuống, nó chuyển nét cũng khá là mượt, nhận mặt mình cũng khá là ok, không có một vấn đề gì hết. Vậy nên nếu bạn nào đang suy nghĩ về việc là upgrade lên một chiếc ống kính góc rộng hơn để vlog, làm kiểu đối thủ với mình, thì đây mình đang giới thiệu cho các bạn một công cụ để chúng ta cùng cạnh tranh đấy. Mình nghĩ là lần sau mình sẽ ngồi một chỗ để mình làm những video như này, đi lại lại mệt quá. Nên là thôi, điểm tốt nói xong rồi, bây giờ mình sẽ nói về những cái điểm mà mình cảm thấy là cái lens này nó chưa được bằng lens hãng mà mình cũng chưa thấy thích lắm. Đầu tiên đó chính là cái build quality của nó. Như lúc ấy mình đã nói với các bạn ấy thì cái lens này nó rất nhỏ, mình có thể nhét vào túi quần, ok, nó rất nhẹ. Nhưng có vấn đề là nó làm bằng nhựa. Thế nên là khi các bạn cầm vào cái lens ấy, các bạn sẽ không cảm thấy nó có một độ nặng nhất định. Các bạn sẽ không cảm thấy là kiểu như là nó được kiểu sản xuất một cách quá cao cấp. Cái nhựa này khi các bạn sờ vào hay các bạn gõ vào nó sẽ có cảm giác kiểu ở đây nó hơi kiểu đồ chơi một tí. Thêm mấy nữa với cái vòng zoom này vì nó là vòng cao su, rất có thể sau này thời gian các bạn sử dụng, các bạn đi chỗ này nóng, chỗ kia lạnh, cái vòng zoom này nó sẽ bị rão dần ra. Và mình đã từng có những người bạn có cái vòng zoom mà ở trên những cái lens Tamron của họ bắt đầu kiểu bị rão dần ra và đứt hẳn ra. Tuy nhiên nếu cái này thì các bạn cũng đừng lo nhá. Nếu bạn mua lens chính hãng thì các bạn có thể cầm hẳn cái lens của các bạn đi ra chỗ cửa hàng và họ sẽ lắp cho bạn cái vòng zoom khác. Tuy nhiên còn vấn đề nữa về chuyện gọi là lens hãng hay là lens hãng thứ ba. Như vậy mình đã nói với các bạn ấy là đồng ý cái lens này nó lấy nét như lens hãng, không có vấn đề gì hết. Tuy nhiên nó có vấn đề khác về chuyện quang sai. Nếu các bạn chưa biết thì với những chiếc lens hãng, ví dụ như là trên chiếc máy Sony của mình dùng một chiếc lens 16-35 f4. Ở trong máy nó có sẵn một cái phần gọi là sửa đi những cái quang sai về chuyện gọi là tối góc này, viền tím, viền xanh này, hay là kiểu bị méo. Với một cái lens hãng như chiếc 16-35 mình có, mình lắp trên chiếc A73 ấy, thì khi mình bật tính năng này lên, mình chụp ảnh JPEG ra, nó sẽ tự sửa cho mình những cái quang sai đó. Tuy nhiên khi các bạn lắp chiếc 17-28 này lên chiếc A73 của mình và các bạn bật cái tính năng này lên ấy, nó cũng sẽ được sửa đi một tí thôi, nhưng mà cái kết quả thì nó không được bằng khi các bạn sửa trên lens hãng. Nhưng mà các bạn hãy nhớ nhá, cái việc sửa đấy nó chỉ áp dụng lên ảnh JPEG của các bạn thôi. Còn nếu các bạn chụp ảnh RAW ấy thì méo thế nào về cho Lightroom bấm cái là xong. Điểm tiếp theo mình không thích, tiện quên bố mất. Điểm tiếp theo mình không thích, lúc mình còn nói với các bạn là kiểu như là khi zoom cái lens này nó không thò ra thụt vào, đúng không? Nhưng có vấn đề khác, đó chính là khi các bạn zoom ấy, cái lens nó không thò ra thụt vào, nhưng mà cái thấu kính ở đằng trước này nó lại đi lên đi xuống như thế này. Cái đặc điểm này cũng có thể nói là sao nhỉ, điểm mạnh hoặc là điểm yếu tùy theo cách sử dụng của các bạn. Tại sao mình lại nói là cách sử dụng? Tại vì khi cái thấu kính nó đi lên đi xuống này, bụi nó không vào được ở bằng vòng zoom này, nhưng nó lại đi vào giữa cái thấu kính và cái lens ở đây. Mình đã đọc được ở trên mạng khá nhiều vấn đề về những cái lens mà kiểu thấu kính nó đẩy lên để xuống này, bụi nó sẽ rơi vào trong này và các bạn không thể lấy được cái bụi ấy ra cả. Tuy nhiên để giải quyết vấn đề này thì chúng ta sẽ có một giải pháp khá là đơn giản mà mình cũng đã nói với các bạn về chuyện dùng cái giải pháp này rồi. Đó chính là chúng ta có thể dùng một cái filter. Như bình thường trên chiếc ống kính này mình dùng để quay phim, thường mình sẽ lắp một chiếc filter ND của mình lên đây. Nếu các bạn không quay phim như mình, các bạn chỉ chụp ảnh thôi, thì lời khuyên là các bạn nên mua một chiếc filter UV để lắp lên trên chiếc ống kính này. Cái filter các bạn lắp lên cái ống kính ấy, nó sẽ giống như là kiểu như là dán màn hình bảo vệ điện thoại cho các bạn không bị xước, và với cái ống kính nó cũng sẽ đỡ bụi hơn, nó không bị vào trong cái ống kính này. Và đó là điểm mình không thích. Tiếp theo, dạo này có vẻ già rồi, trí nhớ kém quá. À rồi, chúng ta không còn một điểm nào mình không thích ở cái ống kính này nữa, cũng khá là may đúng không? Rồi ok, đó là tất cả mọi thứ mình muốn chia sẻ với anh em về chiếc ống kính 17-28 này rồi. Nếu các bạn đang tìm một chiếc ống kính kiểu như là nhỏ, nhẹ, gọn gàng thay cho chiếc 16-35 khẩu 2.8, hay các bạn muốn tìm một cái ống kính mà để đi du lịch này, làm vlog cho nó gọn nhẹ thôi, thì đây chắc chắn sẽ là một lựa chọn mình nghĩ khá là ok cho các bạn đấy. Và vậy thôi, cuối video thì nếu anh em bị mình thuốc cũng thích mua cái ống kính này ấy, thì hãy xuống ngay dưới phần mô tả nhé, mình sẽ để link mua cho cái ống kính này ở đấy. Cuối video thì cũng rất cảm ơn các đại ca ở công ty Hoàng Quân đã cho mình mượn chiếc 17-28 này để làm video ngày hôm nay. Bây giờ thì đi làm video thôi anh em. Bye bye.